Tâm lý đám đông trong trading, hiểu và vượt qua hiệu ứng tâm lý tập thể trading, dù là trên thị trường chứng khoán, Forex hay tiền điện tử, luôn bị chi phối mạnh mẽ bởi tâm lý con người. Một trong những yếu tố tâm lý quan trọng và thường xuyên xuất hiện là tâm lý đám đông. Hiện tượng này có thể giải thích rất nhiều hành vi tập thể của các nhà đầu tư và trader, từ việc tạo ra bong bóng tài chính đến những đợt sụp đổ thị trường nghiêm trọng. Hiểu rõ về tâm lý đám đông không chỉ giúp trader tránh được các quyết định giao dịch thiếu cân nhắc, mà còn mang lại lợi thế cạnh tranh khi biết nắm bắt tâm lý thị trường. Tâm lý đám đông là gì? Tâm lý đám đông, hay còn gọi là herd mentality, là một hiện tượng khi các cá nhân trong một nhóm hoặc cộng đồng có xu hướng hành động hoặc suy nghĩ theo cách mà họ tin rằng là đang theo số đông, thay vì dựa trên phân tích cá nhân. Trong trading, điều này thường dẫn đến việc các trader đưa ra quyết định mua bán dựa trên hành vi của đám đông thay vì đánh giá kỹ thuật và dữ liệu tài chính. Một trong những ví dụ kinh điển của tâm lý đám đông trong trading là hiện tượng bong bóng tài chính. Khi giá của một tài sản tăng liên tục, nhiều nhà đầu tư không muốn bỏ lỡ cơ hội kiếm lợi nhuận nhanh chóng và nhảy vào thị trường, tạo ra sự tăng trưởng quá mức không bền vững. Khi bong bóng vỡ, giá trị tài sản giảm mạnh, nhiều người hoảng sợ và bán tháo, gây ra sự sụp đổ nghiêm trọng hơn. Các yếu tố tâm lý chi phối tâm lý đám đông. 1. FOMO, Fear of Missing Out. Đây là một trong những yếu tố tâm lý mạnh mẽ nhất thúc đẩy tâm lý đám đông. Khi thấy thị trường tăng trưởng, trader có thể sợ bỏ lỡ cơ hội, từ đó đưa ra quyết định mua vào mà không có sự phân tích sâu sắc. FOMO là yếu tố đẩy giá lên mức không hợp lý và tạo ra bong bóng. 2. Hiệu ứng xã hội. Con người có xu hướng hành động theo đám đông để cảm thấy an toàn. Khi nhiều người xung quanh đều đang tham gia một hành vi nhất định, chẳng hạn như mua một loại tài sản, cá nhân dễ bị tác động và tham gia theo, ngay cả khi họ không thực sự tin rằng đó là quyết định đúng đắn. 3. Nỗi sợ hãi và hoảng loạn. Tâm lý đám đông không chỉ hoạt động khi thị trường tăng giá. Khi có sự sụp đổ của thị trường, tâm lý hoảng loạn khiến nhiều trader đồng loạt bán tháo, dẫn đến chuỗi sụp đổ lan rộng. Nỗi sợ mất mát có sức mạnh lớn hơn nhiều so với niềm vui khi kiếm lời, khiến các quyết định giao dịch trong giai đoạn này trở nên cảm tính và không cân nhắc đến lý trí. 4. Sự tự tin quá mức. Một số trader sau khi thấy một chuỗi lợi nhuận liên tiếp nhờ vào xu hướng tăng giá do đám đông tạo ra, bắt đầu cảm thấy quá tự tin về khả năng đánh giá thị trường của mình. Điều này thường dẫn đến các quyết định giao dịch không cẩn trọng và cuối cùng là tổn thất khi thị trường đảo chiều. Hậu quả của tâm lý đám đông trong trading. Tâm lý đám đông có thể tạo ra những chuyển động cực đoan trên thị trường. Các trader có thể bị cuốn vào những đợt tăng trưởng không bền vững, dẫn đến bong bóng tài chính và sau đó là sự sụp đổ. Một ví dụ điển hình là bong bóng dot-com vào cuối thập niên 1990. Sự hưng phấn thái quá của đám đông khiến giá cổ phiếu công nghệ tăng vọt, và khi bong bóng vỡ, nhiều nhà đầu tư phải gánh chịu thiệt hại nặng nề. Ngược lại, tâm lý đám đông cũng có thể tạo ra cơ hội cho những trader có khả năng phân tích và đi ngược lại đám đông. Những trader này thường được gọi là contrarian investors, hiểu rằng thị trường bị đám đông thổi phồng sẽ có lúc phải điều chỉnh và họ tận dụng cơ hội khi đám đông trở nên hoảng loạn. Làm thế nào để vượt qua tâm lý đám đông? 1. Kỷ luật và kế hoạch giao dịch rõ ràng. Một trong những cách hiệu quả nhất để chống lại tâm lý đám đông là giữ vững kỷ luật. Các trader cần có kế hoạch giao dịch rõ ràng dựa trên phân tích cơ bản và kỹ thuật, đồng thời phải tuân thủ kế hoạch ngay cả khi tâm lý đám đông cám dỗ. 2. Kiểm soát cảm xúc. Trading là một trò chơi tâm lý. Biết cách kiểm soát cảm xúc, đặc biệt là cảm giác sợ hãi và hưng phấn, sẽ giúp trader giữ được sự tỉnh táo khi đưa ra quyết định. Một trader lý trí sẽ không bị ảnh hưởng quá nhiều bởi đám đông và có khả năng đứng ngoài trong những thời điểm thị trường quá nóng. Đánh giá độc lập. Việc tự phân tích và đánh giá thị trường không chỉ dựa vào ý kiến của người khác hoặc xu hướng đám đông là cách tốt để tránh bị lôi cuốn. Hãy dựa vào dữ liệu thực tế, xu hướng dài hạn và các chỉ số kỹ thuật hơn là theo đuổi hành vi ngắn hạn của đám đông. 4. Tận dụng thời điểm đảo chiều.
Những trader hiểu rõ tâm lý đám đông có thể tận dụng cơ hội khi thị trường bị thổi phồng hoặc sụp đổ. Đi ngược lại đám đông vào thời điểm hợp lý khi thị trường bắt đầu điều chỉnh là chiến lược mang lại lợi thế lớn. Kết luận, tâm lý đám đông là một yếu tố không thể tránh khỏi trong trading. Tuy nhiên, việc hiểu và vượt qua nó có thể giúp các trader đạt được lợi thế trên thị trường. Bằng cách giữ vững kỷ luật, kiểm soát cảm xúc và tự đánh giá tình hình thị trường một cách độc lập, trader có thể tránh được những quyết định cảm tính và đạt được thành công bền vững. Trong một thị trường nơi mọi thứ có thể thay đổi nhanh chóng, người chiến thắng không phải là người chạy theo đám đông, mà là người biết đứng ngoài và đưa ra quyết định dựa trên phân tích logic và sáng suốt.